Good afternoon. It's wonderful to be with you today. Xin kính chào Hội Thánh. Thật là vui mừng để đến với Hội Thánh ngày hôm nay. Now, no one enjoys waiting, do they? Whether it's at the traffic lights or the doctor or the dentist or even McDonald's. Không ai thích phải chờ đợi dù tại đèn giao thông, bác sĩ, nha sĩ hoặc ngay cả tại McDonald's. And usually waiting has little consequence beyond inconvenience. Thường thì chủ yếu là chỉ do sự bất tiện. But there are times when having to wait can be a matter of life or death. Tuy nhiên, đôi khi việc phải chờ đợi là vấn đề giữa sự sống và cái chết. When Jessica, our firstborn, was only a few weeks old, she started to vomit up blood. Khi con gái tôi tên là Jess mới chỉ vài tuần tuổi thôi, cô ấy ói ra máu. And you can imagine the wave of desperate terror that swept over me. Và quý vị cũng có thể tưởng tượng được là cái sự khủng hoảng đến chừng nào. And a doctor friend of ours told us to get her to emergency straight away. Và một người bạn bác sĩ của chúng tôi nói hãy mang cháu vào bệnh viện cấp cứu ngay tức thì. I still remember driving to the hospital. Tôi vẫn còn nhớ việc lái xe đến bệnh viện. Every red light wait seemed like an eternity. Mỗi cái đèn đỏ mà dừng lại thì tưởng như là thiên thu. I felt like swearing. Và tôi như muốn chửi thề. And I sped without any guilt. Và tôi lái xe với tốc độ rất là cao mà không có mặc cảm. And every slow driver I encountered, to me, was selfish and thoughtless. Và đối với tôi, những người mà lái xe chậm lúc đó thật là ích kỷ và họ thiếu suy nghĩ. I mean, didn't they know that I had a sick child who could be dying? Chẳng lẽ họ không biết con tôi đang bệnh và có thể chết sao? Now, is that irrational? Yes. Quá độ sao? Đúng vậy. Is it hard to understand? No. Khó hiểu quá sao? Không. See, when it's life or death, seconds matter. Khi đối diện với sự sống và sự chết, mỗi giây đều có giá trị. And when it's someone you love, every delay is like a cruel punch to the heart. Và khi ấy là người bạn yêu thương, mỗi sự chần chừ như một cú đấm tàn nhẫn vào trái tim của mình. And so every second feels like a minute, yeah? Và mỗi giây thì giống như một phút. And every minute feels like an hour. Và mỗi phút thì giống như một giờ. And every hour like an eternity. Và mỗi giờ dường như là thiên thu. Today in the Bible we meet a dad whose only daughter is about to die and he's made to wait. Và ngày hôm nay trong Kinh Thánh chúng ta sẽ gặp trường hợp mà có người cha đang có con gái sắp chết và ông ấy phải chờ đợi. Now we read in the Bible reading in verse 22 that Jairus' only daughter was dying. Chúng ta đọc Kinh Thánh câu 22 cho thấy rằng con gái của Jairus sắp chết. Verse 42 tells us she was 12 years old. Và câu 12, cô bé đó 12 tuổi. And so he goes to Jesus for help. Nên ông đến với Chúa Giêsu để nhờ giúp đỡ. And you can see how desperate he was, can't you? Và chúng ta cũng thấy rằng là sự tuyệt vọng của ông ấy đến mức nào. Verse 22 says that he came and fell at Jesus' feet, pleading with him to come to his house. Câu 22 nói ông ấy đến quỳ dưới chân Chúa, xin Ngài đến nhà của ông ấy. Now, that's not unusual until we realize that he was a ruler of the synagogue. Và điều này không có gì bất ngờ cho đến khi chúng ta hiểu rằng ông ấy là chủ của nhà hội. He was a Jewish leader. Ông ấy là một người lãnh đạo của người Do Thái. And therefore he was a man of great standing, a man of great importance. Và ông này là một người có chỗ đứng rất là quan trọng. See, people came to him for help. Thường thì người ta đến để tìm ông ấy để nhờ sự giúp đỡ của ông ấy. People fell at his feet. Người ta thường quỳ dưới chân ông ấy. And as a ruler of the synagogue, he could have sent any number of his servants to go and fetch Jesus.
Với tư cách là người chủ nhà hội, ông ấy có thể nhờ đầy tớ của mình đến nhờ Chúa Giêsu. But no, he goes himself and pleads with Jesus. Nhưng không, đích thân ông ấy đến mời Chúa Giêsu. And that's how critical this situation was. Tình hình căng thẳng đến mức độ này. This man of such great standing was now kneeling at the feet of a carpenter, begging him to save the life of his dying daughter. Người này với vị trí rất là quan trọng, bây giờ đang quỳ dưới chân người thợ mộc, van xin Ngài cứu mạng con gái sắp chết của mình. I bet he wished sirens were invented in the first century. Chúng ta cũng suy nghĩ rằng, mong rằng là thời đó đã có phát minh về cái đèn báo động. See, now that Jesus had agreed, speed was critical. Và khi mà Chúa Giêsu đồng ý thì tốc độ rất là quan trọng. But as we read in verse 24, there was a crowd around Jesus pressing in on him, it says. Nhưng khi chúng ta đọc trong câu 24, đám đông chung quanh lấn ép Ngài, tiến trình của Chúa bị ảnh hưởng bởi giờ cao điểm của dân chúng. So Jesus' progress was being hampered by this peak hour of people. Và cái việc đi của Chúa Giêsu lại bị ảnh hưởng bởi cái giờ cao điểm của dân chúng xung quanh. You know, if they had swear words in the first century, you could understand if Jairus muttered a few under his breath, couldn't you? Nếu vào thế kỷ thứ nhất mà có những chữ thề thì chúng ta nghĩ rằng chắc Giai-ru cũng đang lầm bầm những chữ ấy. But then to make matters worse, Jesus completely stops and starts talking to the crowd. Và để làm chuyện trở nên thảm hại hơn thì Chúa dừng lại và trò chuyện với đám đông. Now, what on earth is Jesus doing? Ngài đang làm trò gì vậy? Let me read from verse 30 to 32. It says, "At once, Jesus realized that power had gone out from him. So he turned around in the crowd and asked, 'Who touched my clothes?' 'You see the people crowding against you,' his disciple answered, 'and yet you can ask, who touched me?' But Jesus kept looking around to see who had done it." Đọc câu 30 đến câu 32. Đức Chúa Giêsu liền nhận biết có một quyền năng vừa ra từ Ngài, nên Ngài quay sang phía đám đông và hỏi, ai đã chạm vào áo ta? Các môn đồ thưa, Thầy thấy đám đông chen lấn Thầy, sao Thầy còn hỏi, ai chạm đến ta? Ngài nhìn xung quanh để xem ai đã làm điều đó. Now, that's all Jairus needed at this point, wasn't it? Đây là tất cả điều mà Giai-ru cần vào lúc này, phải không? Jesus wanting to stop and have a chat while his daughter is about to die. Chúa Giêsu muốn dừng lại và nói chuyện trong khi con gái ông ấy sắp chết. See, seconds matter, don't they, in life or death? Mỗi giây đều quan trọng, mỗi giây dài như một phút. So I'm sure for him, every second felt like a minute, Mỗi giây như một phút and every minute like an hour. và mỗi phút như là một giờ. Well, out from the crowd steps a woman. Từ đám đông có một người đàn bà bước ra. And frightened and trembling, she too, if you look at verse 33, she too comes and falls at the feet of Jesus, just like Jairus did. Sợ hãi và run rẩy, bà cũng đến và quỳ dưới chân Chúa Giêsu giống như Giai-ru. Now, what's this woman's story and why does she touch Jesus' cloak? Câu chuyện của người đàn bà này là như thế nào và tại sao bà ấy đến đụng vào áo của Chúa? Let me read from verse 25 to 29. It says, "And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. And yet instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Immediately, her bleeding stopped, and she felt in her body that she was freed from her suffering." Câu 25 cho tới câu 29. Trong số đó có một phụ nữ bị rong huyết đã 12 năm. Lâu nay bà đã khốn khổ trong tay nhiều thầy thuốc, hao tốn tiền của, nhưng bệnh không thuyên giảm mà ngày càng nặng thêm.
Bà đã nghe nói về Đức Chúa Giêsu nên lẫn vào giữa đám đông, tiến đến phía sau Ngài và chạm vào áo Ngài. Vì bà tự nhủ, chỉ cần chạm được vào áo Ngài thì ta sẽ được lành. Lập tức máu cầm lại, bà cảm nhận ngay rằng mình đã được chữa lành. So 12 years she had been bleeding continuously. 12 năm ròng rã xuất huyết. So that's as long as Jairus' daughter has been alive. Đó cũng là bao nhiêu năm con gái Jairus được sống. And no one knew why, and no one could stop it. Không ai biết được tại sao và cũng không ai giúp được bà ấy. She had spent all her money on doctors and none could help. Bà đã dùng hết tiền cho bác sĩ nhưng không ai giúp được bà ấy. Now, there's no way possible for me to imagine what continuous bleeding would be like for 12 years. Tôi cũng không thể tưởng tượng nổi ra huyết 12 năm liên tục như thế nào. But I do know that her suffering would have been more than just physical. Nhưng tôi hiểu rằng nỗi khổ này không chỉ là nỗi khổ về thể xác. See, this illness would have made her unclean before God, according to Old Testament law. Vì theo luật cựu ước, bà bị kể là không tinh sạch. And this would have meant that she would have been isolated from any sort of human contact or relationship for 12 years. Tức là phải sống riêng, không được gần gũi, liên hệ với người nào trong 12 năm. That means 12 years of having no one come into your home or being invited into anyone else's. Có nghĩa là 12 năm không có người bạn nào đến nhà, cũng không ai khác được bạn mời đến. 12 years of people avoiding you. 12 năm mọi người tránh né mình. 12 years without a handshake or a hug. 12 năm không thể bắt tay hoặc không thể ôm nhau. 12 years of society saying you are not welcome here. 12 năm với xã hội nói rằng không muốn bà có mặt ở nơi đây. Have you ever felt left out or unwanted? Có bao giờ bạn có thấy rằng bạn bị bỏ rơi hay là hất hủi không? Have you ever felt excluded? Có bao giờ bạn có cảm giác bị mọi người bỏ rơi không? Have you ever felt that feeling when you have not been invited to something that everyone else had? Bạn có bao giờ có cảm giác bị mọi người xung quanh không mời mình tới tham dự chung không? She experienced this every day for 12 years. Bà kinh nghiệm việc này mỗi ngày trong 12 năm. But what was possibly worse was that for 12 years she would have thought that God was distancing himself from her as well, that God did not want her. Điều buồn nhất có thể là trong 12 năm bà nghĩ rằng là Chúa đã xa lánh mình. So can you imagine 12 years of being alone, of feeling dirty, of being rejected by people, and in your mind being rejected by God as well? Quý vị có thể tưởng tượng 12 năm cảm thấy cô đơn, dơ bẩn và bị người ruồng bỏ, và tâm trí nghĩ rằng Chúa cũng bỏ mình. But now, having merely touched the edge of Jesus' cloak, she was healed. Và bây giờ chỉ cần chạm vào vạt áo của Chúa, bà được chữa lành. Now I have a question for you. Bây giờ là cái câu hỏi cho mọi người. Why doesn't Jesus just go on now? Tại sao Chúa không có tiếp tục đi? He was after all in a hurry, remember? Ngài rất là bận mà. Why does he stop and make her own up and tell her story in front of everybody? Tại sao Chúa dừng lại và để cho bà kể về đời của mình trước mặt mọi người? Well, firstly, understand, when she tells the crowd that she had been unclean for 12 years, if you were standing there, if you were standing next to her, you would take a step away from her. Trước tiên là khi để bà kể chuyện cho đám đông rằng bà không có tinh sạch trong 12 năm, nếu bà đứng cạnh bà
bạn sẽ phải lùi lại một vài bước, vì luật nói rằng nếu chạm vào người không tinh sạch thì mình cũng bị không tinh sạch. See, because in their understanding, if you touch an unclean person, then you become unclean. So you'd be thinking, did I touch her? Did I bump into her? Thì theo luật của ước, một khi mình chạm vào người không tinh sạch thì mình cũng sẽ không tinh sạch. Now, furthermore, the crowd would have expected that Jesus would be unclean now too, because she says that she touched him. Hơn thế nữa, đám đông cũng có thể nghĩ rằng là Chúa Giêsu cũng không tinh sạch bởi vì bà đã chạm vào Ngài. Now, this would be except for the fact that she is instantly healed and she is made clean. Nhưng mà bây giờ bà đã được chữa lành tức khắc và bà đã được tinh sạch. So how does this happen? How does a person go from unclean to clean? Việc này làm sao có thể xảy ra từ một người không tinh sạch trở thành một người tinh sạch? Well, this is what Jesus says to her in verse 34. Và đây là lời của Chúa nói với bà trong đoạn 34. Jesus said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." Đức Chúa Giêsu phán: "Hỡi con gái ta, đức tin của con đã cứu con. Hãy đi bình an và được lành bệnh." So it was her faith that healed her. Chính đức tin của bà đã chữa lành cho bà. But let me ask, was it just faith that made her well? Và để cho tôi hỏi, có phải chỉ đức tin đã chữa lành bệnh cho bà không? Well, I don't think so. Tôi không nghĩ như vậy. Remember, there was a crowd and they were all crushing around Jesus and each other. Xin nhớ là có đám đông cũng đang chen lấn, xô đẩy nhau. She would have come into contact with lots of people. Và bà đã có thể chạm vào rất là nhiều người trong đám đông. But only one of them made her well. Nhưng mà chỉ một người đã chữa lành bệnh cho bà. Jesus. Đó là Chúa Giêsu. It was her faith in Jesus that made her well. Và niềm tin nơi Đức Chúa Giêsu đã chữa lành bệnh cho bà. See, faith is useless if your faith is in the wrong person. Và đức tin sẽ là vô ích nếu mà mình đặt lòng tin, nếu mà mình đặt đức tin nơi sai người. Remember, she trusted in the doctors and spent all her money on them, but her faith in them did not work because they did not have the ability to heal her. Bà đã tin vào các bác sĩ, đặt hết tất cả niềm tin vào họ, cũng như là tiền bạc vào họ, nhưng mà họ thì không có khả năng để chữa lành bệnh cho bà. But Jesus did. Nhưng mà Chúa Giêsu thì có quyền năng đó. So what made her faith effective was who she had faith in. Và cái đức tin của bà đặt vào đúng người. Now, I also want to point out here that I don't think this is just about her being healed from bleeding. Điều này không chỉ là bà này đã được chữa lành bệnh xuất huyết. When Jesus says to her that your faith has healed you, the word in the original language of the New Testament says saved. Khi Chúa phán đức tin của con đã chữa lành con, trong nguyên bản của Tân ước là chữ dùng là cứu. Jesus actually says to her, your faith has saved you. Chúa thật sự nói rằng đức tin đã cứu con. That is, he is doing more than healing her, he is saving her. Ngài đã làm nhiều hơn là chữa bệnh, Ngài đã cứu bà ấy. Now the question I asked before was, why does Jesus stop and make her own up and tell her story in front of the whole crowd? Tôi đã đặt câu hỏi, tại sao Chúa dừng và để bà xuất hiện và kể chuyện cho bà ngay trước đám đông? Well, he does it because he is teaching people how they can be clean before God, how they can be saved from the impacts of sin, of which illness is one. Ngài đã làm điều này để dạy dân chúng được tin sạch trước Đức Chúa Trời, cách được chữa lành khỏi hậu quả của tội lỗi, mà trong đó có bệnh tật là một.
And how you are saved is by having faith in Jesus. Và đặt niềm tin vào nơi Chúa Giêsu. And Jesus here is then doing more than just curing her of a physical ailment. Ngài đã làm nhiều hơn là chữa lành bệnh thể xác cho bà ấy. It means that she is cleansed before God. Bà đã được tinh sạch trước mặt Đức Chúa Trời. It means she's saved. Được cứu. And of course, this also meant being therefore restored to community, saving her from isolation from people and from God. Dĩ nhiên có nghĩa là đã được trở lại với cộng đồng, được cứu khỏi cảnh bị cô lập với cộng đồng và với Đức Chúa Trời. So this little story is about who you have faith in to save you. Và đây là câu chuyện về đặt lòng tin nơi ai để được cứu. And it's quite clearly Jesus. Và rõ ràng không ai khác ngoài Chúa Giêsu. But is it just from sickness? Nhưng có phải chỉ là bệnh thôi không? I mean, how much more can Jesus actually do? Có nhiều việc, Chúa có thể làm nhiều việc hơn thế này không? What Jesus did was impressive, yes, but what about life and death? Điều Chúa làm thật là kỳ diệu, nhưng mà về chuyện sống và chết thì sao? I want to see what happens next, because right at that moment, as disease walks out the door, death walks in. Chúng ta sẽ xem việc này xảy ra như thế nào. Vì khi mà bệnh tật bước ra khỏi cửa thì sự chết lại bước vào. Verse 35 says, while Jesus was still speaking, some people came from the house of Jairus, the synagogue leader, and said, your daughter is dead. Why bother the teacher anymore? Trong câu 35, khi Ngài còn đang nói, có người từ nhà của Giai-ru đến nói với ông, con gái ông đã chết rồi, còn phiền thầy làm gì nữa? Now, as a dad of 3 daughters, I can't imagine any worse words you could hear. Là cha của 3 đứa con gái, tôi không thể có biết điều gì tệ hơn khi nghe những câu này. And at this point, you'd be forgiven if you forgot that Jesus was on his way to try to heal Jairus' dying daughter. Quý vị sẽ được tha thứ nếu quên rằng Chúa đang trên đường để cứu con gái Giai-ru sắp chết. Now, resentment towards the crowd, even the woman, would be completely understandable at this point, wouldn't it, for Jairus? Bực tức trước đám đông, kể cả người đàn bà này có phải là điều quá dễ hiểu phải không? I mean, if they had not delayed Jesus, then maybe his daughter would still be alive. Nếu họ không có làm trì hoãn Chúa thì có lẽ con gái ông vẫn còn sống. But you know, even before Jairus had a moment to let that news sink in, Jesus says to him in verse 36, don't be afraid, just believe. Ngay trước khi Giai-ru để cho cái tin buồn này thấm vào người, Chúa phán trong câu 36, đừng sợ, chỉ tin. And by saying that, he's making the exact same point as he made to the woman. Khi nói về điều này thì Ngài cũng nói với người đàn bà. That is, believe in me and she will be saved. Tin nơi ta và con gái ông sẽ được cứu. He's saying to the dad, faith in me saved the woman who bled for 12 years. Ông nói với người cha rằng tin vào người đàn bà đã xuất huyết 12 năm thì con gái cô thì đức tin nơi ta sẽ cứu cô con gái ông đã yêu 12 năm. He's saying faith in me will save the child you've loved for 12 years. Tôi dịch cái này rồi. Đức tin của ta sẽ cứu cô con gái ông đã yêu 12 năm. Well, can Jesus do it? Chúa có làm điều này được không? Here we have a challenge for Jesus, don't we? Đây là chúng ta đang có một cái thách thức đối với Chúa Giêsu. Your daughter is dead, they said. Don't bother the teacher anymore. Con gái ông đã chết rồi thì đừng có làm phiền thầy nữa. Why? Because death is final. Tại sao? Vì sự chết là cuối cùng. Everybody knows that. Ai cũng biết điều đó.
That's why you don't need to bother Jesus anymore. What could he do? Đó là lý do tại sao đừng có làm phiền thầy nữa. Ngài có làm gì được không? Let's see what happens. Verse 38 says, when they came, this is Jesus and Peter, James and John, when they came to the home of the synagogue leader, Jesus saw the commotion with people crying and wailing loudly, and he went in and said to them, why all this commotion and wailing? The child is not dead but asleep. But they laughed at him. But he put them all out. He took the child's father and mother and the disciples who were with him, and he went into where the child was, and he took her by the hand and said to her, Talitha kum, which means, little girl, I say to you, get up. And immediately the girl stood up and began to walk around. She was 12 years old. At this, they were completely astonished. And in verse 43 it says, he gave strict instructions not to let anyone know about this, but he told them to give her something to eat. Đọc câu 38 đến câu 42. Đến nhà Giai-ru thấy mọi người đang làm om sòm, kẻ khóc người than không nổi. Ngài bước vào nhà và nói với họ, sao các ngươi làm ồn ào và khóc lóc vậy? Không phải cháu bé đã chết đâu, nhưng nó đang ngủ. Họ cười nhạo Ngài. Ngài đuổi mọi người ra ngoài rồi đưa cha mẹ đứa trẻ cùng 3 môn đồ đến chỗ của cháu bé đang nằm. Ngài cầm tay cháu bé và phán, Talitha kum, nghĩa là, này bé gái, ta truyền cho con hãy trỗi dậy. Lập tức cháu gái trỗi dậy và bước đi, vì cháu đã lên 13 tuổi. Mọi người đều kinh ngạc. So she was dead, now alive. Con gái của Giai-ru đã chết nhưng mà bây giờ đã được sống lại. And you know how we know she was definitely alive? Tại sao chúng ta biết là cô đó đã chắc chắn sống lại? It's because dead people do not eat fertile. Tại vì người chết không có ăn phở tái. I think my pronunciation was not very good. And as instantly as Jesus healed the woman from 12 years of sickness, he saved this 12-year-old from death. And just with 2 words. Và cũng ngay tức khắc Ngài chữa lành cho người đàn bà bệnh 12 năm. Nay Ngài cứu đứa bé 12 tuổi khỏi sự chết chỉ với 2 chữ. And what we're seeing here today then is not simply the power of Jesus, but Jesus demonstrating what he has come to do. Và chúng ta thấy không chỉ đơn giản là quyền năng của Chúa, nhưng mà Chúa đã bày tỏ điều Ngài đến để thực hiện. And what he has come to do is to save people and save them ultimately from death. Và Chúa đã đến để cứu người và cứu người ra khỏi sự chết. See, there is one thing all of us wait for. Và có một điều chúng ta đều chờ đợi. And that is death. Đó là sự chết. Every day is a day closer to our funeral. Và mỗi ngày chúng ta sẽ gần đến cái tang lễ của chúng ta. And that's true whether you're 12 or whether you're 80. Và điều này cũng đồng nghĩa với bạn là 12 tuổi hay là 80 tuổi. How can you escape it? Làm sao bạn có thể thoát được? Well, Jesus tells us here it is to have faith and to have faith in him. Và Chúa Giêsu đã nói với chúng ta là chúng ta phải có đức tin và đức tin ở nơi Ngài. If you are here today and you have not put your trust in Jesus in that way, then I beg you to talk about it with someone today. Và nếu mà quý vị có mặt ngày hôm nay ở đây mà chưa đặt niềm tin nơi Chúa Giêsu, tôi xin quý vị nên nói chuyện với một người nào đó. Do not wait. Đừng có chờ. There is no reason to. Không có lý do gì mà để chờ đợi. In both of these stories, God is telling us to believe, but to believe in Jesus. Trong cả hai câu chuyện này, Đức Chúa Trời dạy chúng ta là phải có đức tin và phải tin nơi Đức Chúa Giêsu. He is the only one who can save you from death and give you life. Ngài là đấng có thể
là đấng duy nhất có thể cứu quý vị khỏi sự chết và ban sự sống cho quý vị. But understand that the life Jesus gives is not like the life he gave to that little girl who eventually died again. Nhưng xin quý vị phải hiểu sự sống mà Ngài ban cho không phải giống như sự sống mà Ngài ban cho đứa bé 12 tuổi rồi sau này đứa bé này cũng sẽ chết. The life that Jesus promises to those who trust in him is permanent. Mà sự sống mà Chúa hứa cho chúng ta, cho những người mà tin cậy Chúa đó là sự sống vĩnh viễn. It is never ending. Nó không bao giờ kết thúc. It is eternal life. Đó là sự sống đời đời. Where every second is like a minute. Nơi mà mỗi giây giống như một phút. And every minute like an hour. Và mỗi phút là một giờ. And every hour is an eternity. Và mỗi giờ là thiên thu.